3 and 4. So again, put your chân shift vào hai tay lên cao lưng thẳng thẳng hai tay. This is slowly tháo ra hai tay nâng bàn chân bàn chân lên, look up lưng thẳng mò phải. And this is slowly tháo ra và xuống and shift vào hai tay lên cao, look up lưng thẳng thẳng hai tay. So again, tay hai tay nâng bàn chân phải, cầm thẳng chân phải lên, bám về gục and hold lưng thẳng, look up mò phải. This is so again, gấp hai tay and vai xuống and down. Shift vào đi, một chút xuống bám về gục. So lưng thẳng mò phải. Slow tháo ra gấp hai tay đầu xuống and gấp đi xuống and hold still and mò. Hai. 3 and 1. So again, chân phải xuống. Thì shift vào hai tay lên cao lưng thẳng. Thì slow tháo ra hai tay nâng bàn chân trái. Shift vào lên bàn về gốc. So lưng thẳng mò phải. Thì slow tháo ra gấp hai tay and đầu xuống. Shift vào lên mò phải. Tháo ra vai xuống and cầm xuống. Shift vào lên, thả ra vai xuống and cầm xuống and put it mark. 2 3 and 1. We just shift vào. Look up mò vai and move it. So thả ra hai tay nắm bàn chân lên gấp hai tay cụt tay xuống, lưng thẳng and vai xuống and cầm xuống. Shift vào lên, cầm lưng thẳng thẳng hai tay, so again hai tay sau lưng, cầm shift vào bấm lên bàn chân xuống. Thả ra mông xuống, cầm nhúc lên. Again shift vào lên, bấm lên, lift up mắt đi sau. Last time, gấp hai tay, lung xuống and hai chân lên cao lift up 1. So again, lên and xuống 1 2 3 4 and 5. Lên, hold still, mark. Hai chân lên cao, so wait 1 2 3 so again bàn chân lên, so shift vào hai tay lên cao, so again gắn tay, gấp hai tay, lưng thẳng mò phải, so thả ra đầu xuống, shift vào lên, thả ra đầu xuống, shift vào lên, thả ra đầu xuống, thẳng hai chân bàn chân lên. Shift vào lên cao, nhấc lên mò phải. Thì slow again, sang bend phải đầu xuống. Shift vào lên, thả ra bên chân. Now shift vào lúc up, lưng thẳng mò phải. Again, kéo tay trái xuống, thả ra and mất lift. Shift vào lên, thả ra đầu về. Shift vào, look up, lưng thẳng mò phải. Thả ra and hold still lại, kéo tay trái xuống, kéo tay phải lên and mất đi lên, look up and hold still lại, mark. 2 3 4 and shift vào cầm, nhấc lên, lift up, mò phải. Slow thả ra, kéo tay phải xuống, kéo tay trái lên and to the slow mất. Hai chân bàn chân lên, hold still lại, mark. 2
back, bone, and shift vào ngực up. Nhấc lên mò vai, lưng thang, lift up. And to the slowly tháo ra vai xuống, lưng thang and come xuống. Hold on, very good. 2, 3, 4, 5. Circle, shift forward. Look up, lưng thang hai tay, stretch it. Sơ thảo ra bàn tay xuống, đi bộ vào phần lưng thang vai xuống and quay xuống. So shift vào gấp hai chân lên, lưng thang, từ sơ thảo ra ôm chân vai xuống and quay xuống. Shift vào lên, lúc gặp lưng thang, so cái tay phải sang bên trái nắm cổ chân trái. Hand tilt phải lên, tay trái nắm bàn chân phải and look up. And what is it? Hold 1, 2, 3, 4, and 5. So in gấp chân phải, so shift vào hai tay lên cao look up. So again, tay trái sang bên phải nắm cổ chân phải. So again, tay phải nắm bàn chân trái, thẳng chân trái lên cao look up and what do you do? Look up and pull straight back. Back, bone, shift vào lên, look up, lưng thang hai tay, stretch your hand. So again, gấp hai chân lên, về gấp hai chân lên cao, lift up. Good, and hold 1. So again, thang hai tay, stretch your hand. Start 1, 2, 3, lưng xuống, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 and then 1, 2, 3, and 4. So again, gấp chân phải xuống, thang chân sẽ xuống 1. Shift forward, look up, lưng thang hai tay. Sơ thảo ra hai tay xuống sang bên trái and đi bộ lưng thang vai xuống and come xuống. Shift vào lên, look up, lưng thang. So again, tay trái nắm bàn chân phải. So again, thang tay phải lên and xuống 1, 2, 3, 4, and 5. So again, tay phải nắm bàn chân trái. So again, thang tay trái xuống and đi bộ vào phần vai trái xuống. Look up, ngửa vai and mất tỷ lệ. Hồi xưa lại mọc. Very good. 2, 3, bone, and shift forward. Look up, lưng thang. So again, một chút gấp chân trái lên. So again, tay phải sau lưng, shift vào nằm lên, nhấc lên mò vai and mất lên sau. Sơ thảo ra màu xuống. So again, tay trái xuống and màu xuống. Shift vào lên, look up, nằm lên mò vai, tay trái sau and mất lên sau. Sơ màu xuống and tay trái xuống thảo xuống.
shift vào lên last step. Cho cái nhấc lên mò vai and mất đi sau and hold the mò. 2 3 4 and sorry also. Now shift vào lên thang hai tay lưng thang mò vai. Sorry tháo ra cái bàn tay xuống lưng thang and đi vào 1 2 lưng thang thang hai tay lưng thang vai xuống and cầm xuống thang chân trái bàn chân lên and hold sữa lại mò. 2 3 4 and very good. So shift forward. So you can gấp chân trái lên, lúc gặp lưng thang, từ từ so cái xoay tay trái sau and tay phải sau. Gặp lưng thang, lúc gặp mò vai and mất đi. Từ từ xoay tháo ra, đầu xuống and mất đi. Shift vào lên, lúc gặp lưng thang, mò vai and mất đi. Từ từ xoay tháo ra, xuống and mất đi. Shift vào lên, lúc gặp nhấc lên mò vai and mất đi. Từ từ xoay tháo ra lưng thang, vai xuống and hold sữa lại mò. 2 3 4 shift vào lúc đó lúc thang thang hai tay từ từ xoay tháo ra bàn tay xuống and đi vào lúc thang vai xuống and chân xuống. Shift vào lên suy nghĩ gấp hai chân lên lúc gặp lúc thang mò vai từ từ xoay tháo ra ôm chân vai xuống and mất đi. Shift vào lên, lúc gặp lưng thang hai tay, suy nghĩ một chút hai chân lên chút, suy nghĩ gấp hai tay sang bên trái, và shift vào lên, cái mông lên and gấp hai tay. Hold 1, lưng thang, 2, 3, 4, suy nghĩ mông xuống, và shift vào lên. Lúc gặp lưng thang, từ từ xoay tháo ra gấp hai tay sang bên trái. Còn shift vào mông lên, gấp hai tay and lưng thang. Hold 1, 2, 3, gấp hai tay, 4, and 5. Shift vào. Lúc gặp xoay tháo ra ôm chân vai xuống and mất đi. Shift vào lên, suy nghĩ gấp chân trái thẳng chân phải sang. Suy nghĩ lưng thang mò vai, tiếp tục. Từ từ xoay tháo ra bàn tay xuống and đi vào sang bên phải, lưng thang vai xuống and come xuống. Shift vào lên, lúc gặp lưng thang chân phải, bàn chân lên, tay phải nắm bàn chân trái. So you can lean and so 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then go 1. Slowly go 1. Tay phải xuống, deep 1. Tay trái nắm bàn chân phải, vai phải xuống and mất đi lên lúc gặp. Very good. 1, 2, 3, 4, and 5. Circle. Shift vào. Lúc gặp lưng thang hai tay, từ từ xoay tháo ra bên bàn tay xuống, đầu xuống and mất đi. Shift vào lên, lúc gặp một chút gập chân phải, so cái tay trái sau, shift vào mông lên, nhấc lên mò vai and mất đi.
thì hít vào về nhấc lên, ngậm lên, ngỏ vai and mất đi sạch. Tiếp tục sơ thả ra một chút, bên bàn tay phải xuống ăn một chút. Now last step, hít vào lên, lúc gặp mò vai, ngậm lên, and từ sơ mất đi sau and hồi sơ lại mỏ. 2 3 4 and so on. Hít vào lên, lúc gặp lưng thang hai tay. Từ sơ tháo ra hai tay sang bên phải lên chụp lưng thang vai xuống and cầm xuống đi bộ walk front. Hồi sơ lại mỏ. 2 3 hít vào, thực hiện gấp chân phải lên, thực hiện xoay tay phải sang and tay trái sang, cẳng tay, nhấc lên tiếp tục mò vai and mắt đi. Thực sự thả ra và xuống ăn. Hít vào lên, lúc gặp lưng thang mò vai, thả ra và xuống ăn. Hít vào lên, lúc gặp lưng thang ngỏ vai and từ sơ thả ra dòng xuống and mất đi xuống and hồi sơ lại mỏ. 2 3 4 and hít vào, lúc gặp lưng thang hai tay, từ sơ thả ra bàn tay xuống and lưng thang vai xuống and cầm xuống dòng xuống. Walk front, Jibo walk front, 1 2